Yun, oh, alright, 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 alright. At nandito na tayo sa Vietnamese community, guys. At dito tayo magpapagupit na naman. At mahaba na ang ating buhok. Yan, ang hali 8, hole 8 ang tawag dyan sa English. Hali sa German. Yan, maraming pumapasok ngayon dito. Yan guys, dito lang tayo. Yun. Yan guys, yun o, yun o. At pasukin natin ang halawan Dongsan Center, hala hole 1. Yan guys. Ayun. Samahan nyo lang ako guys. Yun, yun o. Yan, bilihan ng mga pagkain. Gulay, dyan na. Sari-sari. Karne, dyan na lahat. Isda. Yan, paggawa ng cellphone. Yan guys, paggawa ng cellphone. Yan. Pagupitan. Yan. Pagupitan. Daming tao. Yan. Yan, pagupitan din. Ayan. Big handle. Ano ba yan tawag dito? Gross handle sa German. Silang nagsusupply ng mga paninda sa mga store sa Berlin. Yan. Big supplier. Yan guys, may restaurant din dyan. So may sa ano rin, tindahan ng Indian. Yan o. May ampalaya, matis, talong, yan mangga galing India. Ayan guys. Ayan, gross handle. Big supplier sila. Merchandise. Big merchandiser. Ito may patatuhan din. Yan, tattoo piercing. Yung piercing yung tawag doon sa piercing ay yung gagawa ng bubutas ng ano yun, earring. Yun, mga dekorasyon. Diba, yan. Marami. Yun. Yun guys. Lahat ng Asia nandito. Hindi lang Vietnam. Mayroon din sa Indian. Meron din sa Thailand, Vietnam, Japan, lahat ng Asian countries may paninda sila dito, may pwesto sila, pero karamihan Vietnam. Yan hali din yan guys. Pero hindi na natin papasokin lahat dahil hindi naman ako magtatagal dito guys. Papagupit lang ang sadya natin. Yon, pagupit yan guys. Ito is Halle 2. Dongsuan Center Halle 2.
gross handle. Anong Tagalog ng gross handle? Big supplier. Yan. Basta yun na yun. Dito ang ano ng produkto nila. Tapos papasa sa mga store sa Berlin. Mga mall, ganyan. Dito tayo papasok sa Halle 3. Nasa likod kasi tayo guys. Dito sa bandang likod. Ito ang Halle 3. Diyan lang muna kayo guys. Uy! That's good! Natumba pa yung bata. Yan guys. At dito tayo papasok. Hanapin natin yung suki natin na manggugupit. Yun. Yun guys, ibang hali din yan sa kabila. Pero ganun din. O sige na guys, pasok. Yan mga stock toys. Yan bisikleta. Yan mga damit. Yan. Yan guys. Damit, marami. Yun. At nandito na tayo sa ating suki. Yan, bag. Ano naman dito? Ninjano. Okay guys. At puputulin ko na ipopost ko lang ang video natin guys dahil nandito na tayo. Yan guys, nandito. Yan dito ako papagapit guys. Yan restaurant. Euro Asia restaurant 'yan. Post ko lang guys. Ayun oh. Itutuloy na natin guys ang video natin. Yan lang kayo. Bitoya jetzt. Bitoya. Ikut. Bilang. Ya. So. Yan. So. Bitoya. Bipil? Money. Ya. Sin euro. At euro. Cô ơi, con không xăm kia làm nó ốc kìa. Làm gì? Cô sang bên Không. đấy có người làm rồi mà. Nó phá ra, nó phá ra để cho cháu làm mà. Bây giờ Cô cắt bên đâu sửa phải nó cắt không đây. làm đâu, để cô cắt cho. Sang thấy có người làm rồi thôi. Cái cây này mà, thằng cái cây này cho cô cắt. Cái cây bích nó. Ya. Dạ, cái cây bích nó, thằng cái cây này cô vừa bảo nó, đúng rồi, ấy, đây này. Cho thằng là hỏi tên. Ya. Hỏi tên rồi, phía một nát rồi. Ay monat. Này, số lăng là sơn. Ya. Nó làm chân đi, nó làm chân cho cái con kia đi. Làm chân, nó làm chân nữa. Nó có chân nữa. Mày sang mày làm. Yan guys, dito ako yung babae dati ang naggugupit sa akin. Yan guys, ang shop nila. Maraming shop dito guys.
một bộ mà. Đấy không có đâu. Vì chúng nó cứ chạy lung tung nó cầm. Xem vào đấy đi ra bộ kia để nó làm đấy. Bakbak mo naman pagka malamig. Lumalabas yung ano, parang balakubak. Không làm gì ạ? Còn con chân nữa mà. Còn con chân nó đang ngồi. Con chân nó đang ngồi bên trong ấy. Đấy, anh bảo không cần. Sao không chân nữa? Đi vào treo nữa. Papa-manicure din. Pa-manicure, pedicure. Trời ơi, nó cái việc làm được. Cái con khách quen đấy. Con đi sang này anh bảo không cần. Không cần. Tagal naman. Ayan guys, may nasikaso lang sila. Dali. Dalawang pwesto kasi ito. Mayroon sa kabila. Ayan guys. Pwede rin dito magpatato guys kung gusto nyo. Yes, tagal naman. Dapat ang tagal. Ayan pala, 12 euro pala. Ayan. 12 euro ang bit. Yan naman dyan sa labas guys. Ayan, may paninda belt. Belt. Mga damit-damit. Ayan. Ipopost ko muna guys. Ayan, yan sa loob. Thu quay. Cái này không cho quay bên kia không à? Alright. Cùng đi quay mình đi bia. Ni! Yes, Dunis! Barum. Teman-teman mus ada Ah. Sen nama. Ha? Sen nama kong sen. Ah. Barum nisyon. Aksyon. Hôm nay Noel ở đây nhá. Hôm nay Noel ở đây karaoke nhá. Ui, không có sao xem đẹp trời ơi. Qua xem là phải xuống tiệm dưới kia. Thế hả? Ừ. Rồi hôm qua bọn em mất cười một chuyện. Hôm qua cũng làm được 600 còn gì nữa. Hôm qua trong Việt Nam. Ừ. Muốn. Nhá. Mua được 600 nữa. Ý là cả quả đấy chứ. Hôm qua sắm cũng 200 cũng đâu. Hai khách sắm. Xong rồi khách Việt Nam. Cái sang Việt Nam à? Nhà ta khách Việt Nam luôn. Cái sang cũng Việt Nam luôn. Cho Việt Nam á. Thế à? Xong sắm không? Sắm là thấy. Sống thôi có cái con nuôi mì. Nếu nhưng mà nó không có thời gian, nó làm tập sống nó không có thời gian. Chúng ta đi hôm qua cũng vẫn có các con nên đâu có thừa Không đâu. có vui sang Việt Nam sống với mở nhà xong rồi sang Việt Nam sống với Chiều người nay Việt đến Nam. 4 giờ thì mở nhà thoải mái. Trời ơi vui Bốn giờ Tây nó về. Sống đứa nào cũng đến nó sống Có nó nhân đến ra đây. sớm á. Hôm nay chị
hôm nay có xôi gà, xôi giò các thứ đặt rồi. Gà mình luộc, còn giò đặt, bánh chưng đặt rồi. Rượu có rồi. Không có vui lắm. Em hôm nay bảo Tiểu có thứ xuống đây nhá. Em nhá. Điệu nhá. Hôm qua có cái cá lông may thì chị Tiệp cũng lên, chị Tiệp đi làm ngoài đấy, chị Tiệp cũng lên đấy. Cá thứ ba mà, ba làm tốt một cái lông may. Về tiền sáng đấy nào. Ở đây đâu. Dạ, thế xong hẹn hôm nay. Thì cái con nuôi mí đó là con nuôi mí với con lông may với con tộc nó một nó sẵn đó. Yeah. Xong Thế nó hẹn bảo, nó. thì nó bảo hôm nay đến không, để việc đến hay không. Hôm qua. Tại vì hôm qua Hôm qua là không có nhà ai mở cửa đúng không không? có ai được phiên thích chó. Qua Đức Anh đi đâu? Đi ăn like hay. Đi mua đồ. Đức Anh này đi à? Thu ra coi mà. Xong hai phiên thích trước cả thật là Thế từ giày đến phiên gì không được thì gọi cho sếp. gọi cho cho sếp chị đến Tiệp, phiên cho gì. chị Tiệp đi. Nhí ngồi đi để mà Ngươi nói cái rồi đi. anh đi lên bên cạnh luôn. Sau đó gọi chị Tiệp nói là Mỹ nói cho chị vậy là em nó không biết tiền nó không em nói nó sẽ không biết bố. Ya, fíjate. Pues, Mario, ahora, ¿cómo se van? ¿Cómo se van? ¿Ah? Perdón, ya. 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 Cô bảo là tôi xuống dưới trồng tay từ lúc mà trưa. Xuống đây đi lễ. Trưa quất. Nhá. Dạ. Đi Hồng số tiền nhá, em chạy Ơi, Chị ơi, em bắt tiền. ơi, của em hả? Phá không hả? Dạ. Là 8 đồng em hả? Chị cho bạn ấy 2 đồng cho em nhé. Ok em. Dạ. Ok em, chúc em bên đó vui vẻ nhá. Dạ. Học Việt Nam. Dạ. Đẹp lắm. Việt Nam. Dạ. Học Việt Nam. Rồi chờ ăn đó. Hast du auch eine deutsche Mann? Ừ? Hast du auch eine deutsche Mann? Dạ, đấy. Nein? Ich? Ja? Này, Việt Nam ăn. Việt Nam. Có cái chuyện đó ở Việt Nam. Das ist auch die Kinder. Dạ. Okay. Việt Nam. Chú. Philippines. Philippines, Thái Lan. Thái Lan, Philippines. Das ist nicht. Ông đó đi mấy phòng đó còn tay đây đấy chứ. Ông ấy nãy ông chưa thấy mở cửa. Ông ấy chưa làm ở đây mà. À, Chưa thấy đó. chị làm mà. À đó. Tu, sie hat gesagt, ta hin nhá. Nó mới hiệu, nó open nhá. Ông ấy chắc ông nên lần trước ông cắt ở đây rồi. Hier, warte, ja. Aber letztes Mal hast du schon gemacht. Đúng rồi. Weißt du noch? Sie schneiden Ông und đi du lại hast này mấy gemacht. lần đây rồi mà. Aber manche Kollegen, andere, die wollen nicht. Also, Ja. Ist es für dich oder machst du auf Facebook und Instagram? nein, nur für mich. Ja. Weil du warst erst mal drüben, weißt du? Ja, Und ja. dann habe ich gesagt nicht und dann wolltest du nicht schneiden. Ja. Du hast gesagt Toilette und dann warst du hier. Ja. Und dann hast du noch nach Wasser gefragt. Ich habe jetzt extra Wasser geholt für dich. Gut, danke. Wasser trinken, ja? Ja.
Tao mai này là để Không ai hay cần nữa. Schon 3-4 Monate her. Ja, schon lang. Hier ist bei der letzte Mal hier ein Monat schon. Der letzte Mal. Hier nhá, hier Ja, là này. bei dir, ja. Hier, ja. Jo, danke schön. Ông đến tiệm này quen rồi lần trước đến đây mà. ngồi đằng kia các chị hậu đang ngồi Hậu khách của chị mà. Hậu thì có những ông già của chị mà. Khách của chị là chị. Em lấy số điện thoại ở chị Minh. Bà, có khách của bà ấy tháng mà vẫn làm được 7-8. Khách của bà ấy theo ông già thôi, không có bà làm mà chuẩn chỉ. Chân tay là cũng yếu rồi. Qua chị xuống tiệm đấy chứ. Xuống đấy. Xuống tiệm chị toán tiền rồi. Không nói gì cả. Không nói câu gì nữa, chị cũng không nói câu gì nữa. Chán, không nói. Nhắn tin không mấy, bảo là gửi thì nó vâng. Làm cứ phải hay phải. Không có Facebook số điện thoại của em đúng không? không, nhưng mà cũng may là em về là em đều gọi cho chị hết. Chứ có lại bữa là mi nói đường quân nga nói nếu chị không nhận em là lúc em về em đều nhắn tin em gọi điện, lúc em gọi cho chị đó em đang ngồi trên quán em gọi cho chị là 3 người kín phòng đó, chị có nhớ không à? Đấy, 3 người kín phòng cả, đúng không? Chứ có nếu em về trước lúc đó thì chị cứ nói được em chứ, nhưng mà rõ ràng là em đang ngồi đó mà em dặn chị là 3 người kín phòng chứ. Thế chị bảo em là ngồi đến 12 giờ mà không có thì em về chứ. Chỉ là 12 giờ tầm. Đúng chưa nào? Đấy, em không nói sai thế nào. Giờ là 12 giờ là làm khách. nhưng mà nó nghe làm sao là em gọi điện cho chị. Dạ. Nó nghe làm sao là em gọi điện cho chị. Thì hết ở trong phòng cả mà. Lúc phòng nhưng nó làm đúng không? Vâng, trong phòng nó làm. Thì em xin biết em gọi cho chị. Vâng. Nên xong cái bà kia bà tin bà đi. Mở không được là vì chưa cắm điện. Bà tin cái bà nó Chưa cắm. Cắm máy giặt cơ mà. Đấy. à đang livestream. Đó. Tôi thì nói chuyện lý. Quay Livestream. video. Livestream. The new YouTube channel. The YouTube. Sao phải livestream nhỉ? Hả? Livestream là từ online. Đấy. This live. This live. À quay à? Nên đi á. This is a place for our guests. Hai đứa.
cắt tóc mất nhiều thời gian lắm, tính là massage. Cần sức khỏe mấy đường tập trung tinh thần, massage thì bóp ở đâu cũng sướng. Mana kuda lernen. Hah? Lernen? Lernen. Som Sneden. Ah. Nächste Mal kommer den si Magdas. Ja? Học xong nó đến đây cho em làm. Về chưa? Về chưa? Dạ. Mr. Man, come here. Mhm. You machen. Du machen, Mr. Man. Du trinken? Kìa một. Dưa đâu nay mang không? Em? Dạ? Dưa hôm nay mang không? Không, em đang để nhà chứ. Để nhà. Đó. Cái em gần đấy. Hả? Cái gần đấy em gần đây mà. Để đâu ở nhà? Ở nhà nhưng nhà em gần đây mà. Đó. Nhân có nhà không? Đang đi làm. Lắc nước cho nhà ấy ạ. Đi lắp điện nước cho nhà ấy. Ừ, xong rồi chiều nhỉ? Và nhân cầm vào, xong vào đây luôn. Dạ. Vào đây uống hết rượu vang. Hôm nay chỉ luộc 2 con gà trống, đặt 3 cái giò, với lại 2 cái bánh chưng, nồi măng. Nếu mà nay không có khách, nếu mà không có khách cua em đào giống đi này. Nếu mà không có khách Cua đi hả? Cua Nếu đi mà hả? không có khách thì Lúc nào cắt sẽ được. Được đấy. Ơi, Ở đây có làm bột không? làm bột đó. Đây này chỉ biết làm bột thôi. Thế à? Cũng lao gì? Hả? Cung có đang làm bên kia. Đấy này chỉ Làm biết làm bột. bột thôi. Bột thì không biết ở đây có bột không? Em hỏi ở dưới đây không có. Hả? Em hỏi không có. Ở dưới đấy không có hả? Hình như ở đây có hay sao ấy, nhưng mà không có nhiều đâu, không có nhiều bột thôi, không biết tí cái Thiếu nào. bột thì chạy đến chị đây. Chị có bột. Bột màu gì cũng có. À ừ. Mình cứ có khách rồi con Phương chạy đến chị lấy bột màu gì chạy đến chị. Yun, alright. At ipopost muna natin guys. Yun, alright. At tapos na rin lang tayo. At uwi na. Cheers! You wanna buy nothing? Cheers! Yun, alright. Tapos na, palabas na tayo guys. Yun lang ang pinunta ko dito guys. Paggupit. Ayun, ang mga paninda dito guys. Oh. Yan, ang dami, napakaraming sapatos, yan, boots, shoes. Yan, sapatusan. Yan, sapatusan. Lahat. Ang jacket yan. Yan, accessories ng sa kuko naman. Yan. Pakarami yan. Mga sa kuko lahat yan. Sa kuko. Yan naman mga eyeglass. Yan guys. Yun. May music guys. Kaya patayin natin yung music. Yan o. Ba. Yun guys. Ito naman yung anuhan guys. Yung bilihan ng pagkain. Yung malulutuin. Yung pagkain. Yan guys. Daming taong bumibili pang Pasko. Sa Pasko ya. Lulutuin sa Pasko. Yan naman restaurant. Yan guys. Uy. Yan o. Yan, nasa labas na tayo guys. Pauwi na tayo. Yun, parkingan.
Ayan. Lahat ng gulay, karne nandyan. Mga Asian vegetables nandyan. Kaya lang wala akong ganang magluto-luto ngayon. Baka na lang. Okay guys. Yun o, yun o. Balik na tayo guys. Yun, malamig na lang. Bilisan ako ng lulutuing isda. Mayroon din dito mga isda. Kaya lang tamad ako magluto guys. Saka na lang pag New Year siguro. Yan, mga galing sa ano yan, paninda nila. Delivery pa lang yun. May isda, karne, yan, gulay, at lahat na. Nanginginig na yung daliri ko guys dahil hindi ko nagwantisan. Wala akong guwantis. Ayan. Ayan guys. Yun o, alright. At nandito na tayo sa parkingan ng bisikleta ko at yun. Yun guys, ang kapaligiran dito. Yun guys, at dito ko natatapusin ang video ko dito sa Vietnamese community. Yan ang Vietnamese community guys. Napakaluwang. Maraming hole yan. 8 hole yata. Okay guys. Bye bye. Maraming salamat. Thanks for watching. Bye bye.